thế giới quanh ta nè. Cười, nhưng đừng ép mình phải ổn. Hãy cười lên, và cả thế giới sẽ cười cùng. Nghe rất đẹp, nhưng có một phần sự thật ít ai nói. Thế giới không cười cùng bạn vì họ quan tâm bạn. Họ cười vì họ cảm thấy dễ chịu. Nụ cười của bạn làm mọi thứ nhẹ hơn, làm không khí dễ thở hơn, nên họ ở lại. Không có gì sai, nhưng cũng đừng hiểu lầm. Còn khi bạn khóc, không phải ai cũng rời đi vì họ vô tâm, mà vì nỗi buồn không dễ dùng như niềm vui. Nó nặng, nó chậm, nó cần thời gian, và không phải ai cũng đủ khả năng để ở cùng bạn trong khoảng đó. Nên họ lùi lại, và bạn tưởng mình bị bỏ lại. Nhưng thật ra, đó là lúc bạn thấy rõ ai ở vì bạn, ai ở vì cảm giác. Câu nói này nguy hiểm ở chỗ nó khiến bạn tin rằng muốn có người bên cạnh phải luôn cười, muốn được yêu thích phải luôn tích cực. Thế là bạn bắt đầu diễn một phiên bản luôn ổn, luôn vui, luôn không sao đâu. Ban đầu bạn nghĩ mình đang mạnh mẽ, nhưng lâu dần bạn quên mất mình thật sự đang cảm thấy gì. Bạn không còn khóc, không phải vì không buồn, mà vì không cho phép mình buồn. Bạn không còn nói, không phải vì không có gì để nói, mà vì sợ phiền. Đó không phải trưởng thành, đó là tự cắt bỏ cảm xúc. Và cái giá không đến ngay, nó tích lại từng ngày, từng chuyện nhỏ. Một lần nuốt vào, hai lần nuốt vào, đến một lúc bạn không còn chịu nổi, nhưng cũng không biết phải bắt đầu từ đâu. Bạn vẫn cười, nhưng bên trong không còn gì để cười. Đó là lúc bạn nhận ra cô đơn không phải là không có ai, mà là không ai chạm được vào phần thật của bạn, vì bạn đã giấu nó quá kỹ. Thâm thúy ở chỗ này không phải thế giới quay lưng với người đang khóc, mà là bạn đã tự quay lưng với chính mình trước. Bạn chọn cách dễ hơn, cười, để không phải giải thích, để không phải đối diện. Nhưng cảm xúc không biến mất, nó chỉ đổi chỗ từ bên ngoài vào bên trong. Và ở đó nó lớn dần, âm thầm, cho đến khi một chuyện rất nhỏ cũng đủ làm bạn sụp. Lúc đó bạn mới hỏi, tại sao mình yếu vậy? Không, bạn không yếu, bạn chỉ giữ quá nhiều, quá lâu. Nên thay vì hỏi, tại sao khi khóc mình phải một mình, hỏi lại, mình có đang cho ai cơ hội ở lại không? Hay mình luôn tỏ ra ổn, để rồi khi không ổn nữa, không ai nhận ra? Bạn không cần cả thế giới, chỉ cần một người. Nhưng để có một người đó, bạn phải dám thật, không cần kể hết mọi thứ, chỉ cần không giả. Có ngày cười, có ngày im, có ngày nói nhiều, có ngày chỉ muốn ngồi yên. Như vậy đã là thật. Và người phù hợp sẽ hiểu, không phải vì bạn luôn vui, mà vì bạn là bạn. Còn nếu một người chỉ ở lại khi bạn cười và biến mất khi bạn buồn, thì họ chưa từng ở vì bạn. Họ chỉ ở vì cảm giác bạn mang lại. Nghe hơi lạnh nhưng rõ. Nên đừng cố giữ người bằng nụ cười, cũng đừng đẩy người thật bằng sự im lặng. Cười khi muốn cười, khóc khi cần khóc, nhưng đừng ở mãi một mình trong những lúc khó nhất. Bạn không cần phải chứng minh mình mạnh, chỉ cần đủ thật để ai đó có thể bước vào và ở lại. Không phải vì bạn luôn vui, mà vì bạn dám sống đúng với cảm xúc của mình. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình.
Hẹn gặp lại ở clip sau nha. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh ủng hộ Hoa Nắng nhé.